Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Bí mật người nổi tiếng. Chuyên mục tiểu sử top 20 diễn viên Hàn Quốc được yêu thích nhất. Tiểu sử Gong Yoo, chàng yêu tinh có sức hút nhất trên màn ảnh xứ Kim Chi. Mỹ Nam bom tấn kinh dị phá đảo điện ảnh thế giới Chuyến tàu sinh tử và khách mời ấn tượng trong bom tấn Squid Game. Gong Yoo là nam diễn viên cực kỳ nổi tiếng của showbiz Hàn Quốc. Không chỉ nổi tiếng tại quê nhà, danh tiếng của anh còn vươn ra khắp châu Á thông qua tác phẩm điện ảnh bom tấn Train to Busan, tên tiếng Việt là Chuyến tàu sinh tử. Gong Ji-cheon, sinh ngày 10 tháng 7 năm 1979, thường được biết tới bằng nghệ danh Gong Yoo, là một nam diễn viên người Hàn Quốc. Anh sinh ra tại thành phố Busan, cầm tinh con dê và cung hoàng đạo là cự giải. Anh sở hữu chiều cao 1m84 và cân nặng 74 kg, nhóm máu D, nhóm máu A. Nghệ danh của Gong Yoo được ghép từ họ của bố anh là Gong và của mẹ anh là Yoo. Anh đã sở hữu nụ cười tỏa nắng, gương mặt nam tính và cả dáng vóc chuẩn người mẫu. Dù tham gia vào bất cứ vai diễn nào thì Gong Yoo đều biết cách làm nổi bật lên vẻ đẹp nam tính và đầy quyến rũ của mình. Từ khi còn bé anh đã có niềm đam mê vô bờ bến với diễn xuất. Đam mê này ngày càng rực cháy trong lòng anh, thôi thúc nam tài tử phải thi vào Đại học Kyunghee. Gong Yoo cũng tốt nghiệp tại ngôi trường này với bằng cử nhân nghệ thuật khoa sân khấu trên tay. Khi còn là sinh viên, Gong Yoo đã kiếm thêm thu nhập đó với công việc bán thời gian là làm VG cho chương trình Section TV. Quãng thời gian này đã được anh chia sẻ trong bài phỏng vấn với Chang Seung-ki. Khi tôi còn học ở trường đại học, tôi từng làm VG để kiếm tiền. Tôi nhớ rằng mình đã có rất nhiều trải nghiệm thú vị sau khi tham gia chương trình. Gong Yoo có vẻ ngoài điển trai, chiều cao vượt trội và tài năng diễn xuất thiên phú. Anh bắt đầu sự nghiệp với những vai nhỏ lẻ trong vài bộ drama và phim. Ngay từ khi mới bước chân vào showbiz, anh đã được các đạo diễn để mắt đến. Năm 2001, lần đầu tiên anh ra mắt công chúng là trong tác phẩm Học đường 4. Trong bộ phim này, ngoài tài năng diễn xuất ra, anh còn bộc lộ thêm hai sở trường ca hát và đàn piano. Khả năng diễn xuất của Gong Yoo đã lọt vào mắt xanh của các đạo diễn và cả người xem, trở thành một trong những gương mặt tiềm năng đáng mong chờ. Năm 2005, Gong Yoo nhận được sự chú ý nhờ ngoại hình và chiều cao ấn tượng qua vai diễn nam học sinh ngổ ngáo trong Cô giáo và Kẹo bông gòn. Sau tác phẩm đóng cùng Gong Hyo-jin, Gong Yoo tiếp tục góp mặt trong Ngày tươi đẹp và đạt giải diễn xuất đặc biệt thể loại phim ngắn tại MBC Drama Awards 2006. Tên tuổi Gong Yoo chỉ thực sự lan rộng khắp châu Á khi Tiệm Cà phê Hoàng tử trình chiếu năm 2007 và đạt rating cao ở Hàn Quốc, Nhật Bản, Malaysia, Ấn Độ, Philippines, Thái Lan. Phim mang về cho anh giải thưởng diễn viên xuất sắc tại MBC Drama Awards 2007 và được khán giả ưu ái gọi bằng Hoàng tử Hallyu. Cùng năm 2007, anh tham gia phim điện ảnh Quả đấm rồng được chuyển thể từ trò chơi điện tử Yakuza, Ryuga Gotoku. Mặc dù chỉ bắt đầu khởi sắc, sự nghiệp của nam diễn viên gián đoạn từ tháng 1 năm 2008 đến tháng 12 năm 2009 do tham gia nghĩa vụ quân sự. Ở Hàn Quốc đang trong tình trạng chiến tranh với Bắc Triều Tiên nên nam giới Hàn Quốc chỉ trừ trường hợp cực kỳ đặc biệt mới được miễn phải đi nghĩa vụ quân sự. Ví dụ như Son Hyun Min, cầu thủ xuất sắc nhất của Hàn Quốc ở châu Âu chẳng hạn. Trở lại điện ảnh với phim hài lãng mạn Đi tìm Kim Jong-wook năm 2010, nhưng Gong Yoo không tạo được nhiều tiếng vang. Tới 2011, Gong Yoo cùng buộc phải im lặng gây rúng động Hàn Quốc với nội dung dựa trên tiểu thuyết về câu chuyện có thật của nhà văn Gong Ji-yong về nạn lạm dụng trẻ em tại trường khiếm thính Kwanggu-in-ha. Phim thu hút 4 triệu khán giả ra rạp, buộc các cơ quan chức năng mở lại hồ sơ vụ án, sửa đổi bộ luật với những hình phạt nặng hơn tội tấn công tình dục trẻ em và người khuyết tật. Nam diễn viên nhận được nhiều phản hồi tích cực về diễn xuất qua hành động, ánh mắt, biểu cảm trong phim. Trong phim anh vào vai nhà giáo Kang In-ho. Kang In-ho là một thầy giáo có tâm với nghề, anh luôn muốn tiếp cận học sinh của mình nhưng anh nhận thấy họ luôn muốn tránh xa anh. Sau khi tìm hiểu nguyên nhân, thầy giáo Kang In-ho mới biết sự thật rằng các học sinh khiếm thính ở đây thường bị các giáo viên đánh đập, hành hạ và lạm dụng tình dục. Vì quá phẫn nộ, người thầy giáo trẻ này đã tìm cách phơi bày sự thật. Silence sau khi ra mắt khán giả Hàn Quốc vào năm 2011 đã gây chấn động trong cả nước. Bộ phim này cũng đã leo lên vị trí số 1 trên bảng xếp hạng doanh thu phòng 3 sau 3 tuần liên tiếp công chiếu. Silence là bộ phim có doanh thu cao nhất năm 2011 khi thu hút trên 4,67 triệu khán giả. Năm 2012, Gong Yoo đóng cặp cùng Lee Min Jun trong bộ phim Hoán đổi linh hồn viết bởi chị em biên kịch nổi tiếng Hong Jun Yoon và Hong Mi Jan. Phim bị chỉ trích nặng nề về kết phim và không đạt được rating như mong muốn. Năm 2013, Gong Yoo trở lại với điện ảnh cùng nhân vật điệp viên trong Truy lùng, góp phần gây dựng hình ảnh người đàn ông trưởng thành, mạnh mẽ. Năm 2016, Gong Yoo quay trở lại mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Anh tham gia bộ phim A Man and a Woman cùng với John Do-yeon, đóng vai chính trong bộ phim bom tấn về đại dịch xác sống Chuyến tàu sinh tử.
Anh là diễn viên chính trong bộ phim điện ảnh Train to Busan, một bộ phim điện ảnh có doanh thu cao nhất trong năm 2016 của Hàn Quốc. Train to Busan là một bộ phim kinh dị, phim đã thu hút tới 11 triệu người xem tại các rạp chiếu phim. Bộ phim đã gặt hái thành công về thương mại lẫn thứ hạng khi phim được xếp ở vị trí thứ 14 trong danh sách 50 bộ phim điện ảnh Hàn Quốc đắt khách nhất mọi thời đại. Tháng 12 năm 2016, Kang Yu cùng với Lee Jong-wook và Kim Go-jun đóng vai chính trong bộ phim viễn tưởng ăn khách tình chàng yêu tinh. Anh vào vai Kim Shin, một yêu tinh bất tử. Hiện tại, anh là một trong những diễn viên đình đám và được yêu thích nhất tại Hàn Quốc. Trong bộ phim The Suspect, Kang Yu vào vai Ji Jong-chol, một điệp viên giỏi ở Triều Tiên nhưng bị tổ chức của mình bỏ rơi và vợ con của anh thì bị đồng đội sát hại. Kang Yu gây ấn tượng bởi những pha võ thuật vô cùng đẹp mắt và cách thể hiện nội tâm nhân vật một cách tinh tế và sâu sắc. Sau khi The Suspect được công chiếu đã thu hút trên 4.1 triệu khán giả xem tại rạp. Riêng Kang Yu, anh được giới chuyên môn đánh giá cao về khả năng diễn xuất nội tâm và các màn võ thuật mà không cần diễn viên đóng thế. Ở tác phẩm tiếp theo Hard Love, anh đã xuất sắc nhận về giải thưởng đầu tiên, đó là nam diễn viên mới xuất sắc nhất tại lễ trao giải KBS Drama Awards. Bắt đầu từ đó, sự nghiệp của anh phất lên như diều gặp gió. Những bộ phim tiếp theo mà anh tham gia đều đạt được những thành công nhất định. Không chỉ bó buộc bản thân trong những dự án phim truyền hình, anh còn thử sức ở cả lĩnh vực phim điện ảnh. Trong thời gian này phải kể đến Cô bạn gia sư của tôi đứng thứ 3 trong bảng xếp hạng những bộ phim ăn khách. Hành trình Kang Yu trở thành hoàng tử Hallyu. Trải qua nhiều thăng trầm trong sự nghiệp, Kang Yu luôn cố gắng nỗ lực hết mình để có được vị thế như ngày hôm nay. Với những vai diễn quá xuất sắc và đầy ấn tượng, Kang Yu được khán giả ưu ái đặt gọi anh bằng cái tên hoàng tử Hallyu. Kang Yu đã diễn xuất trong vô số các dự án phim truyền hình và điện ảnh. Trong đó những tác phẩm nổi bật làm nên tên tuổi của anh phải kể đến như Spy Girl, Xin chào cô giáo của tôi, Tiệm cà phê hoàng tử, Sự im lặng, Hoán đổi linh hồn. Sau sự thành công vang dội của Train to Busan, tên tuổi của anh tiếp tục cây báo với tác phẩm Goblin, Yêu tinh. Bộ phim mất nhiều năm mới hoàn thành xong kịch bản, sở hữu nội dung hấp dẫn mới lạ và dàn diễn viên thực lực. Goblin thu hút được sự chú ý và quan tâm của đông đảo người hâm mộ từ khi mới ra mắt. Diễn xuất nhập vai quá hoàn hảo, Kang Yu ngày càng nâng cao vị thế bản thân trong showbiz, trở thành một trong những bức tường thành vững chắc đầy quyền lực trong làng giải trí. Đang đứng trên thời kỳ đỉnh cao là vậy, sau khi hoàn thành dự án Goblin cùng với Yoo In-na và Kim Go-jun, anh quyết định nghỉ ngơi. Trong suốt thời gian 2016 đến 2021, anh chỉ tham gia vào 2 dự án điện ảnh. Cả 2 dự án này đều có những thành tích nổi bật. Kang Yu tham gia vai trò khách mời trong bộ phim Squid Game. Ở vai diễn trong Squid Game, anh vào vai một anh chàng chuyên đi tìm các đối tượng là người nghèo cùng cực trong xã hội, cho họ một thử thách và một cơ hội để được đổi đời với sự trả giá bằng mạng sống của chính mình để trở thành thú vui cho một bộ phận không nhỏ các đại gia giàu có chơi ngông, tìm thú vui trên xác thịt người nghèo, mặc dù là diễn viên khách mời. Đặc biệt, trong năm 2021 này, anh xác nhận sẽ tham gia vào dự Goblin phần 2, như vậy khán giả sẽ nhanh chóng được gặp lại chàng yêu tinh quyến rũ vào trong thời gian sắp tới. Không chỉ thành công trong lĩnh vực diễn xuất phim ảnh, Kang Yu còn là gương mặt đại diện được rất nhiều nhãn hàng săn đón. Chỉ sau khi bộ phim Goblin chiếu đến tập 2 thì đã có hơn 60 nhãn hàng mời Kang Yu đóng quảng cáo. Như vậy cũng đủ thấy được sức hút mãnh liệt của anh đối với công chúng. Ngoài ra, anh còn là khách mời của chương trình thực tế nổi tiếng Running Man. Kang Yu cũng thường xuyên xuất hiện trong các sự kiện, buổi lễ lớn, làm người dẫn chương trình cho một số chương trình như Music Cam, Best Music. Kang Yu từng vướng phải nghi vấn hẹn hò với Im Soo Hyun khi có vai diễn đầu tay trong School 4. Khi đóng Tiệm cà phê hoàng tử với Yoon Yoon Hae, dư luận cũng cho rằng hai người phim giả tình thật. Do thành công của siêu phẩm Yêu tinh, nhiều người hâm mộ phán đoán Kang Yu và Kim Go-jun nên duyên khi nữ diễn viên xóa ảnh bạn trai cũ trên trang cá nhân để lại ảnh Kang Yu và cô mặc đồ cưới nhìn nhau cười tình tứ. Năm 2018, công chúng xôn xao trước thông tin Kang Yu và Jun Yumi đặt phòng cưới tại khách sạn sang trọng và chỉ chờ ngày phù hợp để công bố. Trước những tin đồn, Kang Yu giữ thái độ im lặng để mọi chuyện tự lắng xuống. Gần đây, nam diễn viên khiến nhiều người ghen tị khi một huấn luyện viên chia sẻ bức ảnh thân hình hoàn hảo và săn chắc của anh. Kang Yu sở hữu cơ bụng 6 múi không thua kém bất cứ mỹ nam nào của Hàn Quốc. Nghe thì có vẻ lạ, nhưng 41 tuổi và lười yêu, có lẽ anh chàng muốn một mối quan hệ không chỉ là yêu đương và chia tay giữa những người nổi tiếng mà muốn có một người mà bản thân muốn chung sống và thực sự hiểu nhau. Còn có rất nhiều tin đồn hẹn hò xoay quanh mỹ nam Tiệm cà phê hoàng tử, nhưng khiến anh chàng lung túng nhất có lẽ là tin đồn bí mật làm đám cưới với nữ diễn viên nổi tiếng Im Soo Hyun, cũng là người bạn lâu năm và từng hợp tác trong nhiều dự án phim. Tin đồn cặp đôi đã bí mật kết hôn ở Mỹ lan nhanh với tốc độ chóng mặt trong thời gian họ hợp tác ở bộ phim Finding Mr. Destiny năm 2011.
Hiện tại, Còng Yu chưa có ý định kết hôn theo mong muốn của gia đình. Điều mà anh chàng nghĩ là đến khi nào tuyệt vọng quá tôi sẽ ra đường tìm thử một người, nhưng tôi nghĩ nếu có người sinh ra để dành cho mình thì tự nhiên sẽ gặp được. Ở tuổi 41, với gương mặt hiền lành, thân hình săn chắc và những thành tựu đáng nể trong sự nghiệp, có lẽ điều người hâm mộ quan tâm và mong chờ nhất ở Còng Yu chính là nam diễn viên sớm xác nhận tin vui trong chuyện tình cảm và yên bề gia thất. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi, nhớ bấm đăng ký kênh và theo dõi những video tiếp theo của chúng tôi nhé. Chúc các bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc trong cuộc sống.